Thiệt hại do bão Yazi ở Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng và các địa phương. Chỉ trong ít giờ, cơn bão Yazi đổ bộ đã khiến đường phố, trường học, nhà dân ở Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng và nhiều địa phương khác bị hư hại nặng nề. Quảng Ninh tan hoang sau bão Yazi. Quảng Ninh là một trong những địa phương nằm trong tâm bão Yazi. Bão đổ bộ với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12 đến 13, 118 đến 149 km/h, giật cấp 16. Tối mùng 7 tháng 9, ghi nhận tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cho thấy bão Yazi đã tàn phá nhiều công trình, cơ quan, đơn vị trường học, hệ thống đường giao thông, internet, điện lưới bị tê liệt trong nhiều giờ. Người dân khắp nơi hoảng loạn vì sức tàn phá của cơn bão này. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, do tình hình mất điện, sóng điện thoại di động bị gián đoạn nên mọi con số thiệt hại chưa được cập nhật, thống kê đầy đủ. Riêng tại thị xã Đông Triều, bão gây thiệt hại nhiều công trình gồm nhà ở của người dân, nhà văn hóa, trường học. Tổng hợp sơ bộ có 1.606 nhà bị tốc mái, 204 cột điện bị đổ gãy, khoảng 2.777 cây bị đổ gãy. Mực nước tại các hồ đập cơ bản dưới mức tràn từ 0,2 đến 1 mét, có 5 đập đã tràn với mức 10 đến 30 cm. Một số điểm tràn địa phương đã cử lực lượng trực. Tại thành phố Hạ Long đã có hàng nghìn cây xanh quật đổ cản trở giao thông. Dưới mặt đường chi chít mái tôn, biển quảng cáo la liệt, hàng trăm ô tô bị hư hại như vỡ kính, phụ tùng quanh xe. Đáng chú ý, nhiều công trình trọng điểm của tỉnh Quảng Ninh đặt tại thành phố Hạ Long bị hư hại nặng nề. Điển hình như cung quy hoạch triển lãm tỉnh Quảng Ninh bị tốc mái nghiêm trọng. Cùng với đó, nhiều trụ sở cũng bị tốc mái, vỡ kính. Không những vậy, nhiều chung cư, khách sạn lớn tại thành phố Hạ Long bị thổi bay kính khiến người dân phải sơ tán như chung cư Golden Land, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, chung cư Ramat, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long. Với sức gió kinh hoàng, nhiều cửa sổ tại chung cư và thậm chí cả ban công cũng bị gió cuốn bay, vô số cửa kính tại nhiều nơi vỡ vụn. Trong đó có trường hợp kính rơi đã làm một số người dân bị thương. Bão Yazi gây ra gió lớn, đường phố tê liệt, điện lưới, sóng viễn thông bị ngừng hoạt động khiến người dân hoảng loạn, lo sợ. Hầu như ai cũng cố thủ trong nhà không dám ra ngoài đường. Tình trạng tương tự diễn ra tại các địa phương khác như thành phố Cẩm Phả, thành phố Móng Cái, các huyện Cô Tô, Đầm Hà, Hải Hà. Đa phần những người dân tại tỉnh Quảng Ninh đều được tuyên truyền về ảnh hưởng của bão số 3 và có phương án phòng chống từ sớm. Tuy nhiên nhiều người không thể ngờ mọi thứ đã tan nát chỉ trong chốc lát, tài sản gom góp nhiều năm giờ mất hết. Đáng chú ý, tại Quảng Ninh, lúc 14 giờ 30 phút ở khu tránh trú bão Phục Bồ Nâu, Vịnh Hạ Long, tàu lái sắt Hồng Gai đứt dây trôi ra biển khiến một người rơi xuống nước tử vong. Một người chết do mái tôn sập ở phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, thành phố Cẩm Phả có một người chết khi chẳng néo mái nhà ở phường Cẩm Thạch. Ngoài ra, tàu cần tổ tiến Thành Long thuộc Công ty Cổ phần Thương mại Logistics Quảng Ninh neo tránh trú bão tại Vũng Đục, Cẩm Phả bị mất tích cùng 7 thuyền viên. Tàu Hồng Gai thuộc Công ty Cổ phần Cảng Quảng Ninh còn 6 thuyền viên đang mất tích ở Vịnh Hạ Long. Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ninh, hiện một số tàu đánh cá trên địa bàn tỉnh đã bị sóng đánh chìm. Nhưng tất cả đến giờ nay vẫn chưa có con số thống kê cụ thể. Hiện, chính quyền và các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh đã đến trực tiếp các địa phương để đánh giá thiệt hại và tìm hướng khắc phục. Hải Phòng cũng giống như Quảng Ninh, tại địa bàn thành phố Hải Phòng, đặc biệt là các huyện đảo như Bạch Long Vĩ, Cát Hải và địa phương ven biển như quận Đồ Sơn. Từ đêm mùng 6 tháng 9 đến gần hết ngày mùng 7 tháng 9 đã có mưa rất to và gió lớn. Tại các địa phương trên của thành phố Hải Phòng, nhiều công trình xây dựng nhà ở, trụ sở cơ quan, đơn vị đã bị thiệt hại do bão. Ngoài ra đã xảy ra ngập úng cục bộ, cây xanh gãy đổ hàng loạt tại nhiều địa phương trên thành phố Hải Phòng. Báo cáo về thiệt hại, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Trưởng ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, cứu nạn cứu hộ, phòng thủ dân sự thành phố cho biết đã có một trường hợp tử vong do tôn bay vào người, 20 trường hợp phải cấp cứu tại bệnh viện khi bị cây, cành gãy rơi, đổ vào người. Tình trạng mất điện toàn diện tại thành phố Hải Phòng, hệ thống liên lạc viễn thông bị ảnh hưởng, nhiều nơi bị tê liệt. Cũng theo báo cáo từ Chỉ huy Phòng chống thiên tai, cứu nạn cứu hộ, phòng thủ dân sự thành phố tại huyện Bạch Long Vĩ, một số cơ quan, đơn vị bị tốc mái tôn, đổ tường bao, đổ cổng, nhiều cây cối tại các tuyến đường và trong các cơ quan, đơn vị bị đổ gãy. Hà Nội, 3 người tử vong, gần 3.000 cây xanh gãy đổ. Sau thời gian càn quét các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương vào lúc 20 giờ, tâm bão Yazi quét qua Hà Nội. Sức gió mạnh nhất 102 km/h, cấp 10, giật cấp 12. Theo thống kê của thành phố Hà Nội, tính đến 19 giờ ngày 7 tháng 9, bão đã làm một người tử vong do bị cây đổ đè lên. Như vậy, tính từ ngày 6 tháng 9 tới nay, thủ đô đã có 3 người tử vong do cây đổ và 7 người bị thương. Thành phố có gần 2.800 cây gãy đổ, 13 ô tô và 6 xe máy hư hại, 9 hộ dân bị tốc mái nhà lập tôn tại Ba Đình, Sơn Tây, Ba Vì. Hiện khu vực nội thành không có điểm úng ngập. Khu vực ngoại thành 47 ha diện tích lúa, 26,5 ha rau màu bị ngập, hơn 6.000 ha lúa rau màu và cây ăn quả bị đổ. Thái Bình, hàng ngàn ha lúa, hàng trăm hecta rau màu bị hư hại.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, bước đầu trên địa bàn tỉnh Thái Bình chưa ghi nhận thiệt hại về người do mưa, bão, các công trình đê điều bảo đảm an toàn. Tuy nhiên, nhiều công trình, tài sản, hoa màu bị thiệt hại, đặc biệt do ảnh hưởng của gió mạnh kèm theo mưa lớn diện rộng liên tục trong nhiều giờ khiến nhiều cây xanh, cột điện bị gãy đổ ngang đường. Một số tuyến đường bị ngập lụt gây ùn tắc giao thông cục bộ, nhiều nhà dân, xưởng sản xuất lập tôn bị tốc mái. Cùng với đó, bão số 3 đã gây ra sự cố về hạ tầng lưới điện của tỉnh. Trong đó có 4 đường dây 110 kV và 3 trạm biến áp 110 kV. Trên 80 lộ đường dây trung áp khiến khoảng 570.000 khách hàng bị mất điện. Nam Định, hàng trăm hecta hoa màu bị ảnh hưởng. Tại Nam Định chưa có thống kê đầy đủ về thiệt hại do bão Yazi. Tuy nhiên, theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Nghĩa Hưng, tính đến 16 giờ 30 phút ngày 7 tháng 9, bão đã gây một số thiệt hại về cây xanh, hoa màu của huyện. Có 230 ha hoa màu, 130 ha ngô, vụ hè thu và 100 ha rau màu bị ảnh hưởng bởi gió bão. Một số cây xanh tại các xã Đồng Thịnh, Nghĩa Sơn, Nghĩa Trung bị bật gốc, đổ gãy. Huyện đã chỉ đạo các xã tổ chức lực lượng cắt gọn, giải tỏa giao thông. Nhờ tiêu thoát nước đệm triệt để nên huyện chưa ghi nhận diện tích lúa bị ảnh hưởng do bão. Toàn bộ diện tích nuôi thủy sản, tàu thuyền đang neo đậu trong bến an toàn. Tại thành phố Nam Định, theo thống kê chưa đầy đủ, bão đã làm đổ, gãy 158 cây xanh trên các tuyến phố, công viên, quốc lộ, 3 cột điện lưới, 3 cột đèn chiếu sáng, 30 biển báo giao thông, đổ 30 mét tường bao Ủy ban nhân dân xã Mỹ Trung, một đoạn tường bao trường mầm non Lộc Vượng, Hưng Yên, 617 nhà bị tốc mái, hư hại, hơn 5.800 cây xanh bị đổ. Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hưng Yên, do ảnh hưởng của bão số 3, trên địa bàn có gió rất mạnh. Đến 19 giờ ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh đang vận hành 42 trạm bơm với 85 tổ máy hoạt động tiêu thoát nước. Mưa to và gió rất mạnh đã làm 617 ngôi nhà tốc mái, hư hại 5.871 cây xanh bị gãy đổ. Có 11.682 ha cây trồng bị thiệt hại, trong đó 9.599 ha lúa, 1.590 ha cây ăn quả, 493 ha cây trồng khác. Thanh Hóa, mưa lớn, thiệt hại nhiều tài sản. Do ảnh hưởng của bão Yazi, nhiều khu vực tại Thanh Hóa có mưa to, gió rất mạnh gây thiệt hại về nhà cửa và tài sản cho người dân. Theo báo cáo nhanh từ Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, đến cuối giờ chiều ngày 7 tháng 9, mưa bão đã làm 74 căn nhà ở các huyện miền núi bị thiệt hại, trong đó có 2 ngôi nhà ở xã Điền Quang, huyện Bá Thước bị tốc mái, một ngôi nhà ở xã Cẩm Thành, huyện Cẩm Thủy bị tốc mái, 60 ngôi nhà ở huyện Mường Lát bị tốc mái và 2 ngôi nhà bị sạt lở phần móng, 7 ngôi nhà ở huyện Quan Hóa bị tốc mái. Ngoài ra, huyện Mường Lát có 11 ha cây sắn bị thiệt hại một phần, huyện Bá Thước có 34,7 ha cây lúa bị đổ ngã. Do ảnh hưởng bởi gió lốc, 31 cây xanh trên địa bàn thành phố Thanh Hóa bị gãy đổ, một cây cột điện bị đổ, một xe máy bị hư hỏng và 4 bán bình bị hư hỏng tại xã Hải Hà, thị xã Nghi Sơn. Lạng Sơn, nhiều trụ sở cơ quan, trường học bị tốc mái. Theo báo cáo tổng hợp từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thành phố của tỉnh Lạng Sơn, tính đến 19 giờ ngày 7 tháng 9, bão Yazi đã làm 3 người bị thương nhẹ, 321 hộ gia đình bị thiệt hại về nhà cửa, trong đó phần lớn là bị tốc mái, cây đổ vào nhà. Ngoài ra, một trụ sở công an xã, một nhà văn hóa thôn, 2 trường học và một điểm bưu điện xã cũng bị tốc mái. Về nông nghiệp có trên 24,6 ha lúa, hoa màu, cây công nghiệp bị ảnh hưởng. Bão số 3 cũng ghi nhận 29 vị trí tại các tuyến quốc lộ 1B, 4A, 279, 3B và một số tuyến đường tỉnh bị cây đổ xuống đường đã được xử lý thông tuyến. Ngay sau khi xảy ra thiệt hại, chính quyền và ngành chức năng các địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khắc phục, hỗ trợ người dân di rời tài sản cũng như di chuyển người đến nơi tránh trú an toàn, nhanh chóng dọn dẹp, đảm bảo giao thông thông suốt. Trong ngày, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn cử 150 lượt cán bộ chiến sĩ giúp người dân di rời tài sản, gia cố nhà cửa chống bão số 3. Lực lượng chức năng được cắt cử canh gác tại các điểm nguy hiểm, nguy cơ sạt lở cao. Bắc Giang, nhiều công trình, tài sản, hoa màu bị thiệt hại. Tối 7 tháng 9, lãnh đạo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Giang cho biết, sơ bộ tỉnh chưa ghi nhận thiệt hại về người, song nhiều công trình, tài sản, hoa màu bị thiệt hại. Đến chiều 7 tháng 9, có hơn 70 nhà ở, trụ sở cơ quan, trường học, nhà văn hóa bị tốc mái, đổ cổng, tường bao và hàng trăm hecta lúa, hoa màu bị thiệt hại do bão. Dự báo, tỉnh có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất với các huyện Sơn Động, Lục Ngạn, Lục Nam, Yên Thế. Sông Lục Nam, sông thường xuất hiện lũ. Các hồ chứa toàn tỉnh đạt gần 92% dung tích thiết kế. Cùng ngày, Bí thư Thành ủy Bắc Giang Vũ Chí Hải và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang Đặng Đình Hoan đã chỉ đạo các đơn vị chức năng vận động di rời hơn 20 hộ dân sinh sống tại 8 tòa chung cư cũ xuống cấp trên địa bàn. Trước mắt, địa phương đã đưa người dân đến nhà văn hóa tạm trú và chuẩn bị chăn màn, thực phẩm, nước uống, thiết bị y tế phục vụ người dân.